Con này tua ra là 0,6, tua vào là ô 0,3 2 luôn kìa. Lâu rồi em không để ý cái vụ này, em tưởng nó 3.000 không chứ. Thử nó cục 14V đây, nguồn nó nè, em độ cục này nè. Em lại phái thích chơi cục này. Cục này em để dùm test thôi. Còn pin của nó chút xíu à. Đây, điều tốc nè, đèn siêu sáng luôn, quá mạnh luôn, đảo chiều. Con này quá ngon, đầu không cơ luôn, quá hoàn hảo anh em ơi. Con này ngon quá, con này em báo luôn. Bây giờ có một anh hỏi em á, lúc nãy có một anh hỏi em á, thì anh có coi được cái clip là bữa 14 á. Anh hỏi báo giá nhiêu, anh hỏi còn không, em nói còn nhưng mà chưa vệ sinh. Em có nói anh là 500, nhưng bây giờ em thấy Trung thì cũng lấy công làm lời đi, tiếp ảnh tiền ship này nọ, em để anh 48 thôi. Anh có nhận được clip của em thì alo cho em nha. Thang máy vỏ pin nè. Tại vì con này á nó gần như là hoàn hảo á, nó không thiếu chức năng gì hết á, coi rất là nhạy nè, chỉ mất cái đầu cao su này thôi nhưng mà đâu có ảnh hưởng gì đâu, chủ yếu là cái máy thôi, rất là hoàn hảo. Hình thức bên ngoài nè, này mà em sơn lại một cái thì giờ không ra luôn á, mà để cho anh em sơn đi, ai yêu cầu thì em làm giùm cho, còn không thôi. Rồi con này 480.000 anh em. Con số này mã xuống, con này em không làm dấu rồi, nãy con 10 mấy thôi, con 13 14 15 tới 15 rồi, con này 16 nha anh em. Rồi 16 400 480.000, 480.000 cho một con máy rất là ngon, đầu khía hiếm nha anh em, mấy con cỏ kia thì rất là dễ, khía hiếm lắm. Rồi đây con khía nữa nha anh em, con khía này tem thì nó hơi tệ nhưng cái ruột rất ngon, em test rồi, chưa tháo ruột nhưng mà lên chạy thì ok à, giống như con kia à. Con này hơi rơ nhẹ nha anh em, máy thì vậy thôi, anh em muốn kỹ thì về tự vệ sinh đi, không vệ sinh kỹ nữa đâu. Anh em thấy đâu, y chang con kia đâu khác gì đâu. Đèn sáng kinh không. Đây con này bán 450, thằng máy nó không có dao pin, để dao pin vô thì 30.000 à. Thôi con này quên không có dao pin, em để 430.000 thôi. 430.000 anh em, sửa đi 430.000. Rồi thằng máy quan anh em, con này giống con kia y gan, nó khác cái bằng cao su trắng cao su đen vậy thôi à, khác cái màu.